Ta vừa mới thi giải thành tiên, đã chuẩn bị đem Đại Ngưu vừa hàng yêu trở về. Sắc Phong là một quan chính thần, nhưng vì Sắc Phong bảo lục đang ở chỗ Vương Khanh bên ngoài, vẫn luôn chưa trở về. Thế là ta chỉ định đến biên giới Ngô Sở, lấy lại Thái thượng một quan bảo lục. Đại Ngưu, lần này con sùng núi, một mình đối mặt với lừa yêu có đạo hạnh mấy trăm năm mà không hề lùi bước, tâm tính trầm ổn. Có thể thấy những năm này không tu luyện uổng phí. Sau này con có thể lên tầng 2 trong các học thuật pháp tà đạo. Ồ, đa tạ tổ sư. Tầng 2 của các lâu, đó chẳng phải là nơi tổ sư ra lệnh cấm các tộc khác của bọn con vào sao? Không ngờ Đại Ngưu chỉ xuống núi một chuyến trở về, đã trực tiếp đạt được ngưỡng cửa lên tầng 2. Lúc trước tổ sư hỏi ai nguyện ý xuống núi trừ yêu, còn chê hung hiểm nên không đi. Giờ đây Đại Ngưu vừa về đã có tin mừng rồi. Sớm biết như thế, lúc đó có sứt đầu mẻ chán cũng phải tranh lấy công việc này. Tổ sư đã thi giải, gặp một vị lão giả, là sơn thần của núi Hoàng Lô. Tên lừa yêu đó sau khi lên núi đã tranh đấu với ông ấy, đã chiếm đoạt động phủ của ông ấy tại Đại Sơn Giang Tây. Lão nhân gia ông ấy không những không ghi hận, còn lập vị ở chân núi để cảnh báo người qua đường. Nghe ông ấy nói, trước đó có mấy vị tu sĩ không nghe khuyên can, cố chấp lên núi trừ yêu, kết cục đều ra đi trong tay nghiệt yêu. Vị lão giả đó cũng là bậc thiện lương. Tên nghiệt yêu đó vốn là do bần đạo trông coi sơ suất, khiến ông ấy gặp phải tai họa không đáng có. Nói ra thì là lỗi của bần đạo. Ta đến núi Hoàng Lô, đưa vật này giao cho sơn thần nơi đó, nói với ông ấy nghiệt yêu đã trừ. Vật này chính là bần đạo bồi thường cho ông ấy. Còn về những tu sĩ đã ra đi kia, bần đạo tự có sắp xếp. Dân pháp chỉ của tổ sư. Buổi giảng đạo hôm nay đến đây thôi. Các con lui xuống cả đi. Đại Ngưu, con hãy theo bần đạo ra hậu sơn một chuyến. Đại Ngưu, con có biết Chu Thiên Ngũ Tiên không? Tổ sư đã giảng, chính là thiên địa thần nhân quỷ cùng tạo ra chúng ta. Vậy con có biết kẻ tu pháp môn bằng môn cuối cùng có thể đạt được của vị gì không? Nhân tiên, rồi ngũ tiên có tiên đạo hạnh, nhưng không thoát khỏi vòng sinh tử luân hồi. Vậy con lại có biết thần tiên tu luyện thế nào không? Đệ tử nghe nói thần tiên tu công đức, kẻ công đức viên mãn có thể phi thăng thiên đình, đảm nhận chức thần, có thể trường sinh bất diệt, là một trong ngũ tiên. Chỉ là lên thiên đình nghe theo điều động, mất đi tự do, rất khó tu luyện lên cao nữa, không được đời biết đến, cũng chẳng hiển hách. Vậy giữa nhân tiên và thần tiên, con muốn tu cái nào? Đệ tử nếu có thể chọn, tự nhiên là muốn tu một cái trường sinh bất diệt rồi. Trong tay bần đạo có 61 quan thần vị, đều là thuộc dòng thần tiên. Nay chỉ mới phong một mình Sở Sở. 61 quan thần vị, trong tay tổ sư nắm giữ thần vị có sẵn sao? Không cần phải xếp hàng chờ bổ sung sao? Không cần khổ lao công đức sao? Đợi phi thăng tổ sư liền có thể trực tiếp phong thần. Đệ tử nguyện ý, đệ tử vạn lần nguyện ý. Đã như thế, vậy quyết định thế đi. Có điều việc phong thần không vội nhất thời, con vẫn còn là người sống. Bây giờ mà phong thì dù sao cũng không thỏa đáng. Chuyện này con không được nói với bất kỳ ai. Đệ tử tạ đại ăn của tổ sư, Tô Diệp sở dĩ không vội việc đại điển sắc phong này, là bởi vì Thái thượng một quan bảo lục căn bản không ở trong tay ông. Mười mấy năm trước ông đã giao vật này cho Vương Khanh, lệnh cho hắn đến biên giới Ngô Sở thu nạp vong hồn, làm binh lực. Theo lý mà nói, chỗ Vương Khanh tối đa 3-5 năm là phải về núi phục mệnh, nhưng lần này đi đã mười mấy năm. Bặt vô âm tín. Hóa ra là có người đang mưu đồ với Thái thượng một quan bảo lục. Xem ra bần đạo phải đích thân đi một chuyến rồi. Anh, ngươi có biết 5 năm qua ta sống thế nào không? Ngươi có biết không? Ngươi dùng bảo lục này chẳng qua là để phong thần. Ai phong mà chẳng là phong. Chi bằng ngươi giao bảo lục này cho ta, ta giúp ngươi phong. Hà tất phải khổ sở tiêu hao ở đây. Pháp lực của ngươi vượt xa ta, muốn cướp vật trong tay ta là chuyện dễ như trở bàn tay. Nhưng người nhốt ta 5 năm, lại trước sau không hề ra tay. Đây là vì sao? Muốn lấy thì có ích gì? Ta cầm nó phong thần cũng chẳng ai thừa nhận, trừ phi ngươi đích thần viết một bức thư tặng, tự nguyện đem bảo lục này chuyển tặng cho ta, do ta thay mặt phong thần. Như thế mới tính là hiệu quả. Hóa ra là như vậy. Nhưng vật này là vật do Vân Tập tổ sư ban tặng, ta thu nạp lợi binh, sau này còn phải trả lại, không thể giao cho ngươi. Ngươi đừng vội từ chối. Ngươi có thấy của mọc trên chân ta không? Vật này tên là Hoán Chư Của, một giáp từ chỉ có thể nhận được một viên. Ta tặng ngươi 5 của,
Không cần tu vi cũng có thể khiến mắt sáng tai thính. Mình đồng ra sắt, cưỡi gió mà đi. Đêm nay người thấy tiểu thần ta có pháp lực hộ thân. Sau này đi khắp thiên hạ ai có thể làm gì được. Cuộc làm ăn này của ta đủ công bằng rồi chứ. Từ cổ chí kim, ngươi còn là bình tĩnh. Nhưng ngươi đã nghĩ qua chưa? Không có ta dẫn đường, cả đời này ngươi cũng đừng hòng bước ra khỏi ngọn núi này. Thần vị đó của ngươi không tan không diệt, sẽ bị nhốt ở đây đến khi trời hoang đất già. Ta bị nhốt ở đây 5 năm. Tổ sư sớm muộn cũng nhận ra điểm bất thường. Đến lúc đó tự nhiên sẽ đến tìm ta. Ha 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 ha. Tổ sư của ngươi có bản sự lớn lao gì mà đến cứu ngươi? Ngươi hãy ngẩng đầu nhìn xem. Thấy rồi chứ? Chiếc phất trần đó, khi thiên địa sơ khai đã ở chỗ này. Cổ xưa hơn cả lưới trời của tam giới lục đạo. Sương mù khắp núi chính là do chiếc phất trần đó ngày đêm tỏa ra mà thành. Sương dày đến mức không thấy cả 5 ngón tay. Cứ cho là tổ sư của ngươi là đại la thần tiên trên trời, hạ giới một chân đạp vào trong làn sương này cũng sẽ bị lạc lối không phân rõ phương hướng, nam bắc không phân biệt được. Nếu sương trắng này đều do phất trần tỏa ra, vậy nếu lấy phất trần đi, sương mù tự nhiên sẽ tan biến thôi phải không? Ngươi tưởng phất trần đó đặt ở đó lộ liễu thế? Mấy ngàn vạn năm qua không có ai mưu đồ với nó sao? Vật này là bảo bối từ thuở thiên địa sơ khai, có sức mạnh rời nó lấp bể, sức nặng đó đến ta cũng không nhấc nổi, trừ phi dùng tam chân hỏa luyện hóa nó. Sức mạnh biển cả sao? Năm đó đại vũ trị thủy, định hải thần châm đó cũng chỉ nặng 1.3500 cân. Nhưng chiếc phất trần này lại có sức mạnh của cả biển cả. Sức nặng này so với thần châm giống như hạt cát giữa đại dương mênh mông. Có người sông núi